Có những lúc một mình ta ngồi nhìn hôm qua, xong mới biết là mình hay sai. Chẳng lúc trước được ngày mai, rồi mình là ai? Vì đời luôn ngang trái, có những thứ đôi hôm nay đau bước mất đi ngày mai. Nên hãy sống cho thật này, cũng có thế một ngày mai.